Xin chào mọi người, hôm nay hãy cùng Jen lạc trôi Amsterdam đón sinh nhật tuổi. À mà thôi, mình bỏ con số đi. Không lên lịch trình gì trước, ngay trước sinh nhật một ngày, Jen nảy ra ý định trốn việc lên Amsterdam chơi. Chồng Jen thì nhảy dựng lên lo vì Jen chưa bao giờ tự đi tàu một mình cả. Toàn là được đưa đón hoặc đi chung với nhóm bạn thôi. Chỉ khi Jen bảo là sẽ đi ké chồng lên công ty ở Apeldoorn, rồi mới đi tàu thêm một xíu nữa lên Amsterdam thì ảnh mới đồng ý. Hai vợ chồng xuất phát từ 6 giờ sáng mà trời tối hù như là 4 giờ sáng vậy. Đến 7 giờ rồi mà trăng vẫn sáng như ngày rằm. Đến công ty thì chồng Jen vào làm việc. Khúc này là Jen đang đợi bus để ra ga Apeldoorn. Nói là một xíu chứ từ ga Apeldoorn lên Amsterdam thì còn mất hơn 1 tiếng nữa cơ. Tính ra thì đây là cái sinh nhật lần thứ 4 mà Jen đón ở Hà Lan. Sinh nhật của Jen là vào ngày cuối thu mà toàn dính ngày trong tuần nên phải đi làm. Cuối tuần mới có thời gian họp mặt gia đình. Có cái năm mà cả Hà Lan lockdown do Covid, tối đi làm thêm về bị chú công an phạt vì cái tội đèn xe không đủ sáng. Đi làm một ngày được có 1,5 triệu mà nhận giấy phạt đến 2,5 triệu. Xin xỏ mãi mà không được. Nhưng mà tính ra thì đó là cái sinh nhật đáng nhớ nhất, theo cách mà Jen không mong muốn nhất. Còn lại vào các năm khác, ngay đúng ngày sinh nhật thì không có gì đặc biệt cả. Trước đây ở Việt Nam thì khác hẳn, sinh nhật nào thì cũng ăn chơi cả tháng mới chịu. Hết nhóm bạn này rồi đến nhóm đồng nghiệp khác. Cũng trước đây thì bạn bè của Jen cũng đông lắm, mà từ lúc qua Hà Lan, năm qua tháng lại thì cũng rơi rộng bớt dần. Xa mặt cách lòng là có thật, và cũng đúng với bạn bè luôn. Facebook mà không nhắc thì có mấy ai nhớ đâu. Jen cũng tự hiểu nên không buồn kiểm tra điện thoại làm gì. Cũng không trách gì tụi nó, ai rồi cũng sẽ có những mối quan hệ mới, rồi cũng bận rộn với cuộc sống mà thôi. Mà có đứa bạn nào vô tình coi được vlog này rồi gửi quà sinh nhật bù thì Jen vẫn nhận hết nha. Đang miên man suy nghĩ thì nghe thông báo xuống ga. Nói chung là chồng Jen lo thì không có thừa. Tiếng Hà Lan nghe chửi được chửi mất nên Jen check out nhầm nhà ga Amstel thay vì là nhà ga trung tâm. Đi Amsterdam được mấy lần mà trong trí nhớ của Jen, nhà ga trung tâm to và đông lắm mà sao giờ vắng dữ. Như một thói quen thì Jen lại đi xem biểu diễn đường phố. Một hồi thì mới biết là mình nhầm nhà ga rồi, lại tốn thêm 20 phút nữa để chờ và đi tàu tiếp. Lên tới trung tâm Amsterdam là gần 11 giờ trưa. Chỉ có 4 tiếng ở đây thì đi đâu? Jen cũng không biết nữa, cứ để coi xem mình sẽ lạc trôi tới đâu. Ở Amsterdam và mấy thành phố lớn của Hà Lan thì còn có tram nha mọi người. Nhìn thì hay nhưng mà Jen quyết định đi bộ cho đúng với tinh thần thơ thẩn. Giờ nghĩ lại thì thấy xa hết sức, chân đi cả nhắc mất mấy ngày luôn. Vừa ra khỏi ga, thấy người ta đi về cái hướng đó đông đông là Jen bu theo thôi, lạc trôi mà. Đi một chút là gặp quảng trường Dam. Nằm uy nghiêm giữa quảng trường là cung điện hoàng gia của Hà Lan. À, mà những ai chưa biết thì ở Hà Lan còn có vua nha. Nhưng mà gia đình hoàng gia thì không sống trong cung điện này. Đây là nơi thực hiện các sự kiện hoàng gia thôi. Các ngày mà không có sự kiện thì mọi người có thể mua vé để vào trong tham quan. Lúc nhỏ thì Jen cũng mơ được làm công chúa gì đồ, mà giờ đứng trước cung điện rộng lớn như thế này thấy mình nhỏ bé và quê mùa quá. Thôi, giờ chỉ làm công chúa của chồng thôi. Chú này là người nuôi chim bồ câu ở đây thì phải. Chú có sẵn một bịch đồ ăn, ai cần là chú bán liền để khách được sống ảo với lũ chim như thế này. Còn Jen thấy là né ra xa liền, sinh nhật nên không có muốn bị lũ chim này tặng cho cái gì đâu. Quay qua thì thấy thuyền trưởng Jack, có khi nào ảnh biết hôm nay là sinh nhật Jen nên vào bờ để đánh cây không ta? Cái máy quay chứng kiến cái sự tự luyến của Jen mà không khỏi té xỉu luôn. Quê quá, thôi đi chỗ khác chơi vậy. Lại tiếp tục lạc trôi theo dòng người thì Jen vô ngay con phố mua sắm lớn nhất ở Amsterdam. Toàn là thương hiệu lớn cả, ngay cả Mannequin mà cũng đặc biệt hơn mấy nơi khác. Bình thường thì Jen thích mấy con phố ở châu Âu phải thơm mùi cà phê, mùi bánh mới hoặc ít nhất là thoang thoảng chút hương hoa. Tuy nhiên con phố này lại khét lẹt mùi cần. Thật là đang thơ thỏng mơ mộng mà nghe cái mùi cần là tỉnh ngay. Ai hút thấy feel thấy hay, chứ người đứng ngoài như Jen thì chỉ muốn ra khỏi con phố này càng sớm càng tốt. Như mọi người đã biết thì ở Hà Lan cần sa được hợp pháp hóa nha. Cũng cái năm mà bị lockdown do Covid, như nước người ta thì xếp hàng đi mua thực phẩm dự trữ, chứ ở Hà Lan người người xếp hàng đi mua cần để trữ. À mà ở Hà Lan quán cà phê được gọi là cà phê nha, chứ coffee shop là mấy chỗ bán cần đó. Năm nhất đi học cô hỏi Jen làm gì khi rảnh rỗi, Jen trả lời là đi coffee shop với bạn bè. Xong cô chỉ cười nhẹ rồi đi qua bạn khác. Mãi sau này mới biết được là mình dùng từ sai. Cô ơi, Jen không phải có ý đó đâu nha. Nhưng mà nói vậy thôi, chứ ở đây không ai đánh giá ai về việc sử dụng cần cả. Ai thích thì dùng, không thì thôi. Nhưng mà phải sử dụng trong khuôn khổ của pháp luật, mà giá thì không hề rẻ nha. May quá, cuối cùng thì Jen cũng ra khỏi con phố mua sắm đó.
hít lấy hít để cái không khí trong lành, vô tình va vào chợ hoa. Đây là cái chợ hoa lâu đời và lớn nhất ở Amsterdam. Ai mà cần mua bất kỳ giống hoa gì để về trồng thì cứ đến đây nha. Jane thì không thích hoa lắm, chỉ muốn trồng cây gì mà ăn được thôi. Ở Amsterdam thì nhiều kênh đào kinh khủng, mùa thu thì lại càng đẹp nha. Lạc trôi từ con kênh này sang con kênh khác, mỏi hết cả chân, hết thơ thẩn nổi nên Jane mở Google Maps lên để tìm đường qua quảng trường bảo tàng. Nhưng mà cái Google Maps này nó trôn Jane hay gì á. Đi bên bờ kênh này thì nó hiện bên kia, vòng qua bên kia thì nó hiện ngược lại. Vòng qua vòng lại mấy lần như bị khùng mà chưa thấy nó chỉ đúng, nên Jane chọn bừa một bên. Mà chọn sai bên mới đau chứ. Còn Google thì hiện là Jane đang bơi giữa kênh luôn. Vất vả lắm thì mới đến được bảo tàng lớn nhất ở đây là Christ Museum. Trước đây thì ngay trước bảo tàng có dòng chữ I Amsterdam, nhìn thú vị và hoành tráng lắm, nhưng mà chính phủ đã cho gỡ ra từ 3 năm trước rồi. Bảo tàng này thì có kiến trúc cổ, bên ngoài thì nhìn đồ sộ hơn. Ngay giữa bảo tàng là một con đường, xe đạp và đi bộ đi xuyên qua được. Chỗ này là điểm hẹn của các nghệ sĩ đường phố nữa nè, cứ bước vài bước là gặp một nghệ sĩ đang biểu diễn, làm cho không gian đậm chất nghệ thuật hơn hẳn. Đúng là quảng trường bảo tàng, đi vài bước thì gặp thêm 2 cái bảo tàng nữa. Bảo tàng Van Gogh thì được mở vào năm 1973 nên có kiến trúc hiện đại, đối lập hẳn với Christ. Còn bảo tàng Moco này thì hình như mới mở gần đây. Giá vé vào các bảo tàng trung bình là khoảng 20 euro, mua online hoặc theo nhóm thì sẽ rẻ hơn. Nếu mà lên kế hoạch đi chơi ở Amsterdam thì mọi người phải chừa ít nhất 1 tiếng cho mỗi bảo tàng. Mà có 4 tiếng ở đây thôi nên trên đi dạo bên ngoài là chính. Mà đi từ sáng đến chiều, Jane không ăn gì à? Có chứ, Jane tự thưởng cho mình một phần hamburger to đùng và một ly sô-cô-la nóng whipped cream béo ngậy ở cái food truck gần ngay Christ Museum. Mà toàn lo dịch dực với lũ chim bồ câu nên đâu có quay được đâu. Sơ hở một chút là chúng nó nhào vô như thế này. Ăn xong thì cũng hết giờ rồi, Jane phải đi bộ để quay lại ga để về đây. Trên đường về thì gặp anh Ed Sheeran nữa nè. Ai mà thích chụp hình với thần tượng của mình thì mua vé vào bảo tàng tượng sáp này nha. Đúc kết lại thì 4 tiếng vẫn chưa đi được hết trung tâm của Amsterdam. Một phần là vì thành phố này lớn quá, một phần là vì trên đường có nhiều cửa tiệm cưng hết sức, nên Jane toàn lo vô mấy chỗ này để ngắm nghía thôi. Về đến ga Apeldoorn thì được chồng đợi sẵn, rồi chở vô nhà hàng ở Suhaterfen mà ngày xưa hai đứa hẹn hò. Chồng có bàn trước với ông chủ để tạo bất ngờ cho Jane nữa chứ. Nhưng mà tính dụ Jane hay sao mà tặng nguyên cái mâm bánh mì. Thôi nhường cho chồng đó, Jane chỉ đợi bít tết thôi. Quán thì vẫn như xưa, đẹp và lãng mạn. Bít tết thì vẫn đỉnh như ngày nào. Và mấy món ăn kèm này thì nhiều quá, không ăn hết được. Ngày sinh nhật tìm lại được bản thân chưa thì chưa biết, chứ dạ dày tìm được bít tết thơm ngon như thế này là vui rồi. Cảm ơn chồng yêu, cảm ơn gia đình và những ai đã gửi lời chúc mừng sinh nhật đến Jane. Nhớ đăng ký kênh để động viên Jane nữa nhé.